Em xin kính chào các thầy cô EWIT cùng toàn thể các thầy cô trong tổ chức WIT. Ngày hôm nay thì em sẽ xin quay video số 14 để gửi tới các thầy cô. Trước tiên thì em xin phép được share màn hình ạ. Vậy, dạ. Hello, uh, hello EWITies. Today I'd like to talk about the changing of the reality of framework. In the era of information, there are 8 parts of speech and 3 modifiers. In the era of energy, there are 12 tenses. In the era of material, there are 3 types of basic sentence structures. That's all. Thank you for listening.